Chào các bạn, lại là Tôn đây. Và các bạn ơi, hôm nay chúng ta hãy cùng bàn luận về một vấn đề. Đó là tiêu chuẩn lớn nhất để trở thành một idol K-pop là gì? Theo các bạn thì tiêu chuẩn nào là quan trọng nhất? Đối với bản thân Tôn, khi mà Tôn đã hoạt động ở đây rất là lâu và thực sự là gặp gỡ rất là nhiều bạn, thì Tôn chắc chắn một điều với các bạn rằng tiêu chuẩn quan trọng nhất, lớn nhất để các bạn có thể trở thành thực tập sinh idol, mà quan trọng hơn để trở thành một idol trong một nhóm nhạc K-pop Hàn Quốc, đó chính là ngoại hình. Có thể nhiều bạn chưa biết, sự khác biệt cơ bản lớn nhất giữa một ca sĩ thông thường và một idol K-pop đó chính là ca sĩ thì nhiệm vụ quan trọng nhất là hát hay, nhưng đối với idol K-pop thì họ phải có phần nhìn hoàn mỹ, tức là họ phải thể hiện ở trên sân khấu. Có thể bài hát của họ không phải là một ca khúc hoàn toàn bắt tai và nhận được sự yêu thích của đông đảo công chúng, nhưng với những phần biểu diễn đặc biệt của họ trên sân khấu, với ngoại hình, nụ cười, thần thái và trang phục bắt mắt, thì họ hoàn toàn có thể thu hút được sự yêu thích của công chúng và tạo ra những chiếc trend đặc biệt được mọi người làm theo và viral trên rất nhiều mạng xã hội. Đó là lý do vì sao mà tiêu chuẩn này cực kỳ quan trọng nếu như các bạn muốn trở thành thực tập sinh idol K-pop. Và tôi muốn nói rõ với các bạn một vấn đề này, đó là tiêu chuẩn này tuy nó là tiêu chuẩn cao nhất, quan trọng nhất, nhưng nó không phải là tiêu chuẩn duy nhất. Nếu các bạn vừa có ngoại hình, các bạn vừa có tài năng và có thể là các bạn có gia thế khủng một chút nữa, thì các bạn hoàn toàn có khả năng cao hơn để mà đạt được những mục tiêu này, đúng không? Nếu như ngoại hình của các bạn không quá bắt mắt thì sao ạ? Không sao, đừng lo, các bạn vẫn có thể cải thiện những vấn đề này bằng cách là các bạn nâng cao tài năng của mình, trau chuốt hơn về ngoại hình, đúng không nào? Thì các bạn biết rằng ở trên sân khấu, khi mà các bạn thấy những video về thần tượng mình, may mắn đi gặp họ trực tiếp ngoài đời, các bạn sẽ thấy một sự khác biệt rất là lớn về ngoại hình, cân nặng và chiều cao, đúng không nào? Ví dụ ở trên sân khấu nhìn họ rất là đẹp, rất là chuẩn chỉnh, nhưng mà ngoài đời thì nhìn họ, sao họ có vẻ là gầy, mà giống như kiểu là tôi phải nói là giống như kiểu họ bị thiếu cân trầm đó các bạn, do giảm cân quá mức, kiểu như vậy. Nhưng mà rõ ràng là lúc lên camera lại rất là đẹp. Lý do là vì sao? Đơn giản thôi các bạn ạ. Ở làng giải trí Hàn, đặc biệt là những cái công việc mà cần rất nhiều đến việc xuất hiện trước ống kính camera và xuất hiện trước máy ảnh, thì người ta có một cái công thức đặc biệt để các bạn tính được cân nặng chuẩn khi mà các bạn xuất hiện trước những cái buổi công chiếu, công diễn như thế này. Đó chính là đối với nam thì các bạn sẽ lấy cái chiều cao của mình để trừ cho 115, còn nữ các bạn sẽ lấy chiều cao của mình trừ cho 120. Đó chính là cân nặng chuẩn của các bạn nhé. Và đối với Tôn, ban đầu khi mà Tôn biết thông tin này, Tôn rất là sốc, bởi vì ví dụ đi, cân nặng của Tôn đi thì nó sẽ rơi vào tầm khoảng 173 hay là 174. Thôi thì ăn gian xí đi các bạn, 174 thì trừ cho 115, đúng không nào? Thì số cân nặng chuẩn của Tôn phải là 59. Wow. Mà Tôn nói thiệt với các bạn là tại thời điểm mà Tôn đầu audition vào công ty thì lúc đó Tôn đang là 71 cân các bạn. Tức là Tôn sẽ phải giảm 12 cân mới đạt được cân nặng chuẩn để mà có thể xuất hiện trước camera hay là xuất hiện ở những buổi công diễn với một cái thân hình chuẩn theo đúng nghĩa của người Hàn. Còn các bạn hãy thử tính xem là cân nặng chuẩn mà các bạn phải đạt được để có thể trở thành một idol là bao nhiêu, và comment cho tôi biết các bạn nhé. Trở lại với câu chuyện của chúng ta thì các bạn có thể thấy chỉ một chi tiết rất là nhỏ này thôi thì chúng ta có thể nhìn nhận ra rằng cái xã hội Hàn, cái nhìn nhận của mọi người, nhất là những người trong giới giải trí, nó cực kỳ khắt khe đối với những ca sĩ, diễn viên, người mẫu, dancer và đặc biệt là những người giống như là idol. Bởi vậy nếu các bạn thực sự có mơ để trở thành một thực tập sinh thì tôi nghĩ các bạn phải đặc biệt lưu ý đến tiêu chí này, đó chính là tiêu chí về ngoại hình. Các bạn phải trau dồi ngoại hình của mình bằng cách là giảm cân hoặc là tăng cân nếu cần thiết, và các bạn phải trau chuốt cái khuôn mặt làn da của mình một chút để mình có thể có được một khuôn mặt ưa nhìn. Tất nhiên nhiều bạn sẽ có thể biện luận với Tôn rằng là nếu như mình không đẹp thì sau này công ty giải trí sẽ có thể phẫu thuật, hoặc bây giờ mình cũng có thể phẫu thuật. Tất nhiên điều đó mình không hề phủ nhận, nhưng các bạn phải có một cái sự chuẩn bị xuất sắc trước nhà tuyển dụng, đặc biệt là các công ty giải trí, đúng không nào? Để có một cái ngoại hình tốt nhất của bản thân. Nó có thể không phải là ngoại hình đặc biệt xuất sắc, gọi là visual tốt, nhưng mà các bạn phải có một ngoại hình tạm chấp nhận được, ít nhất là như vậy, và một tài năng xuất chúng, thì như vậy xác suất các bạn khi đào vào các công ty giải trí này sẽ cực kỳ cao. Vâng, ngày hôm nay thì chủ đề mà tôi nói chỉ đến đây thôi. Và nếu như các bạn có bất kỳ câu hỏi nào hay muốn Tôn làm về một chủ đề nào thì các bạn đừng ngại, hãy comment nhé. Còn nếu ai mới biết đến kênh của Tôn thì đừng chần chừ gì nữa, hãy ấn follow, like video này và chia sẻ với những người có cùng đam mê với các bạn. Hy vọng rằng trong những video tiếp theo Tôn có thể chia sẻ cho các bạn nhiều hơn về giới giải trí Hàn, làm sao để trở thành thực tập sinh, và qua những video này các bạn sẽ có thể có nhiều hơn kiến thức bổ ích dành cho mình. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.